Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh rất là ngon được kết hợp từ lá dứa. Bên trong là nhân đậu xanh nè, dai dai giòn giòn và thơm phức. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon nha. Mình dùng 150g đậu xanh ngâm nở mềm rồi cho thêm 400ml nước để nấu. Nấu đậu cho nó sôi lên thì các bạn mở nắp ra ha, để thôi nó trào bọt và mình để lửa vừa thôi. Có bọt thì hớt bớt, sau đó các bạn đậy nắp hở cho cái phần nước này nó cạn từ từ để cho phần đậu nó chín và nó khô. Đậu xanh đã nấu xong rồi nè, mình để qua một bên cho nó nguội. Là nước cốt dừa ha, khoảng vài muỗng thôi. Từ 150 cho đến 200g đường, thêm chút xíu muối. Và đây là 300g bột năng để làm phần bánh. 500ml nước lá dứa thì mình xay ra từ 100g lá dứa già đó. Bây giờ mình sẽ pha bột luôn, 2 chén bột năng, chút muối nè. Rồi các bạn sẽ cho tiếp cái phần đường vô, mình chừa lại một ít cho vào trong nhân nha. Nửa lít nước lá dứa, các bạn cho hết vô luôn. Muốn cho nó có màu đẹp thì cho vài giọt màu lá dứa nữa, còn không thích thì bỏ qua ha. Tại vì bánh hấp nó dễ bị phai màu nên là mình thêm chút xíu màu cho nó đẹp. Khuấy đều lên, phần bột của mình nó sẽ hòa tan. Thì cái bánh này nó sẽ dai dai giòn giòn nên là mình dùng có nửa lít nước lá dứa thôi. Còn các bạn thích nó hơi mềm mềm thì mình dùng 600ml cũng được. Quay qua bên đây thì cho hết đậu xanh vô trong chảo. Rồi mình cho tiếp nước cốt dừa vô. Dằn thêm chút xíu muối nè. Trộn sơ cái rồi cái bắt cái phần nhân này lên trên bếp để sên ha. Mình chưa có cho đường vô đâu, một chút nữa hãy cho đường vô sau, mình xào chút xíu đi. Rồi hãy cho cái phần đường còn lại vô. Vậy thì phần nhân của mình nó sẽ nhanh khô hơn. Còn các bạn cho đường vô một lúc ban đầu luôn thì nhân nó hơi ướt và mình xào nó lâu lắm. Cho đường vô thì nó tan ra, nó ẩm ẩm một chút và cũng sên từ từ để cho nó khô. Rồi bây giờ cho tiếp cái phần bột vô. Cái chảo cũng nóng các bạn nhớ khuấy đều bột một cái rồi hãy cho vô ha, để mức lửa trung bình thôi. Mình khuấy để cho phần bột của mình nó sệt lại, giống như là mình đi lấy trùng phần bột vậy đó. Cũng không có cần phải khuấy nhanh quá. Thêm vào muỗng canh dầu ăn, đẩy nhẹ nhẹ vậy nè, để cho nó đừng có bị dính lên cái đáy chảo Chút xíu bột nó sẽ khô, nó quyện lại thành một khối nè. Phần nước bắt đầu nó khô từ từ rồi nè, cái chảo nó cũng nóng hơn thì phần bột nó sẽ hơi sệt sệt lại nó dai lắm. Làm vậy thì nó dễ gói nè, bánh nó không chảy. Đó, bắt đầu nó tụ lại từ từ rồi đó. Cái chảo lúc này vẫn còn nóng các bạn có thể tắt bếp đi, mình khuấy một cái nữa là nó sệt Đây, bột đã quyện thành khối rồi nè. Nhìn cái màu lá dứa cũng hấp dẫn đó ha. Rồi bây giờ mình để qua một bên cho nó nguội bớt. Bây giờ phần nhân cũng nguội rồi, mình sẽ vo viên. Mở viên nhỏ nhỏ thôi, đè cho nó hơi dẹp dẹp ra một chút, cho vào trong cái khuôn cái bánh nó sẽ đều nhân. Rồi làm xong rồi bây giờ đi gói bánh luôn. Mình dùng đây là cái khuôn nhôm ha, 4cm, quét sơn lớp dầu. Khuôn này thì các bạn mua trong phần mô tả video kênh mình nha. Mình sẽ để đường link sản phẩm Quét dầu để cho nó đừng có bị dính. Và bây giờ sẽ làm bánh nè. Mình lấy một cái viên bột, các bạn dàn nó mỏng ra. Có cái bao tay bọc thì nó không dính. Còn nếu mà không có thì nhớ quét dầu vào trong tay để cho nó không có bị dính cái tay. Túm nó lại, bột này cũng dễ lắm, các bạn túm là nó bám chặt lại liền Cứ 2 bột 1 nhân là bánh nó vừa ăn ha. Vậy là xong rồi nè. Rồi cái cho vào trong cái khuôn. Mình cũng làm tiếp ha. Mỗi cái bánh vừa vừa thôi. Chút nữa mình hấp ra cái nó mềm nó sẽ chảy ra xung quanh cái khuôn là cái khuôn nó đẹp. Làm tương tự những cái bánh còn lại. Làm xong thì chút xem được khoảng 20 cái bánh nha. Mình đã chuẩn bị 20 cái khuôn Rồi để qua một bên. Đây, làm sẵn hết trơn rồi nè. Bây giờ các bạn bắt lên trên bếp một cái nồi nước sôi nha. Rồi mình bắt đầu cho bánh vào trong cái sừng hấp. Màu xanh nó nổi gân lên đẹp quá chừng.
Bột á nó lấy trùng á các bạn, nên là một lớp nó hơi trắng trắng, còn lớp nó xanh xanh á. Chất vô hết, nước cũng sôi sẵn rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ bắt lên mình hấp. Bánh này thì hấp ở mức lửa trung bình thôi, khoảng 15 phút là nó chín. Đủ thời gian á là bánh nó chín nè, tại vì bánh cũng nhỏ, cái khuôn mình làm không có lớn quá đó, nên là cũng nhanh chín. Các bạn thấy nó trong veo rồi nè. Lấy ra và mình chờ cho nó nguội thì mình lấy ra khỏi khuôn nó sẽ dễ hơn, và bánh của mình ăn nó cũng dai hơn nha. Nó ló được cái phần nhân ra nè. Ở bên ngoài là một lớp lá dứa dai dai giòn giòn, bên trong là một lớp đậu xanh béo béo bùi bùi, kết hợp với cái hương thơm tự nhiên, cùng với một lớp mè ở bên trên nữa, giòn giòn nữa. Để gói bánh thì mình dùng đây là cái màng bọc ha. Các bạn sẽ lấy ra mình cắt cái miếng cho nó hình vuông á, vừa vừa thôi, để mình phủ một cái bánh. Rồi bây giờ các bạn úp cái mè xuống dưới để mình cuốn nó lại, thì cái bánh nhìn nó sẽ đẹp hơn. Cứ quấn cho nó sát vô. Quấn vô trong bọc thì các bạn bảo quản được lâu, và khi ăn nó cũng không có bị dơ tay nữa. Mình sẽ để được khoảng 2 đến 3 ngày ở bên ngoài luôn ha. Bánh này ăn ngon lắm mà nó không có bị hư nữa. Còn các bạn không có quấn vô cái màng bọc thì mình ăn tới đâu mình tháo ra khỏi khuôn tới đó cũng được. Và đặc biệt là mình để tủ lạnh ăn vẫn ngon nha. Nó không có cứng đâu, nó càng giòn giòn dai dai á. Để khoảng 3 ngày là nó ngon nhất. Túm nó lại. Đây những cái bánh lá dứa, hay là một cái tên quen thuộc là bánh su xê, bánh ít giòn, hay là bánh bột năng nhưng đậu xanh. Với cái màu lá dứa cực kỳ đẹp luôn, tươi tắn. Bên trong thì nhân đậu xanh nó vàng vàng đó, các bạn nhìn nó cũng bắt mắt nữa ha. Cái nào cũng tròn trịa dễ thương. Bánh làm sẵn vậy nè, khi ăn các bạn lấy ăn rất là tiện. Mình cầm nó cũng không có bị dính tay nè. Đó, nhân và bột ở bên trong cũng đều nhau. Ngọt ngọt, béo béo, thơm thơm. Và muốn cho nó béo hơn nữa các bạn cũng có thể kết hợp với nước cốt dừa. Mình chan lên tháo ra cái dĩa rồi chan nước cốt lên ăn rất là ngon luôn. Nhưng mà ăn không vậy cũng ngon rồi. Bột cũng giòn, cũng béo, thơm, ngọt đậm đà. Bột thì dai, mềm và giòn giòn, ăn rất là ngon. Kết hợp bên trong là nhân tôm thịt nè ha, hấp dẫn lắm. Bây giờ thì cùng vào bếp với mình luôn. Mình có ở đây là 400 g bột năng nha. Thì các bạn ăn ít hay nhiều thì tùy ý Bên đây là mình có thịt nạc nè, mình dùng nạc vai mình cắt ra miếng nhỏ nhỏ, là tép lột sẵn ra, hành lá, hành tím và một ít tỏi nữa cho nó thơm. Rồi bây giờ các bạn xắt cái phần tép này ra ha, mình làm sạch rồi các bạn xắt khúc ra. Đừng có lớn quá, tại vì mỗi một cái bánh mình sẽ làm một miếng thịt và miếng tôm. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu làm nóng, rồi cái cho hành tím và tỏi hồi nãy mình băm cho vào để phi thơm. Khi mà hành tỏi nó dậy mùi rồi, các bạn hãy cho thịt và tép vô nha. Thịt này có thể dùng thịt ba rọi cũng được, hoặc là thích thịt nạc thì mình dùng nạc vai cho nó mềm mềm, nó ngon hơn cái loại nạc đùi. Xào lửa lớn cho phần thịt và tép này nó săn lên. Mình làm vậy nè, mỗi một miếng bánh là một miếng thịt, miếng tép vậy đó, thì cái bánh của mình nó ngon, nó đều Cho vào trong đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, chút xíu màu dầu điều nha, cho nó đỏ đỏ nhìn nó hấp dẫn. Còn không có thì bỏ qua cũng không sao nữa. Mình cũng xào chút xíu nữa, rồi các bạn cho tiếp cái phần hành lá vô. Tắt bếp luôn ha. Cho hết 400 g bột năng vào trong thau để mình pha bột. Rồi các bạn cho từ 350 cho đến 380 ml nước sôi, nước phải sôi ùn ụt luôn. Vừa sôi là các bạn cho trực tiếp vào bột liền luôn, và góp vô một lần một ha. Mình cứ trộn thật đều lên. Đây cũng chính là cái bước giúp cho bột của mình nó không có bị chảy, nó lấy trùng bột. Chứ các bạn đừng có cho nước nguội nha, mình nấu sẵn là cho vô liền, chuẩn bị bột trước. Lúc này bột vẫn còn nóng lắm, các bạn sẽ nhanh tay mình nhồi cho nó dẻo lại.
Nhồi á, mình thấy nó hơi nóng nóng vậy nè, cái mình buông ra, cái mình nhồi tiếp một chút. Bột năng á, sau khi mà mình nhồi mịn xong rồi á, mình đậy nắp một chút xíu, và bây giờ mình sẽ dàn ra mình nhồi trở lại cho nó mịn. Bột mà đủ nước sôi á, thì nó sẽ dẻo, nó không có bị chảy. Chia bột ra. Bây giờ các bạn sẽ lăn cái cục bột ra cho nó dài dài, mình chia ra 4 phần. Nhỏ nhỏ thôi ha, mình lăn ra cho càng nhỏ thì cái bánh của mình nó càng ngon. Rồi chia ra. Cái bánh bột lọc các bạn đừng có làm lớn quá ăn không ngon đâu. Làm nhỏ nhỏ vừa thép vừa thịt á, có nhân á, nó giòn giòn dai dai. Mỗi một cục bột các bạn nhớ lấy bột khô ha, mình phủ lên. Rồi cái mình đè mạnh tay xuống là nó dẹp không có cần phải cán gì đâu. Làm kiểu này mình thấy dễ. Nếu mà làm mà nó không tròn á thì các bạn có thể mình lấy cây kéo mình vanh chút xíu. Rồi bây giờ sẽ gói nè. Nhớ phủ thêm bột khô nha, để những cái miếng bột mà mình xếp lên nhau nó không có bị dính. Một cái bánh là mình sẽ gấp 2 loại nhân, cho lên mỗi thứ một miếng, thoa chút xíu nước vào trong cái mép á, để cho bột nó dính nè. Rồi bóp chặt tay vô. Bánh xếp bột lọc làm không có khó, chỉ là các bạn dùng nước sôi để nhồi bột là bánh sẽ thành công à. Nhớ là quét chút xíu nước vào trong cái mép bột nha, không thôi là mình gấp lại nó không dính, thì chút xíu nữa mình luộc á, nó bị bung phần nhân ra ngoài á. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee á, thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng, lựa chọn sản phẩm phù hợp mua ủng hộ mình với nha. Mình đã làm xong hết rồi nè, những cái bánh bột lọc nhỏ nhỏ xinh xinh, nhìn rất là thấy cưng luôn á. Mới làm ra tạo hình thôi chưa có luộc mà thấy cưng quá chừng luôn rồi. Nó nhỏ nhỏ dễ thương quá. Làm sẵn vậy nè, các bạn có thể để tủ đông luôn. Mình cho trực tiếp vào trong hộp á, để tủ đông khi nào ăn lấy ra mình luộc là ăn được à. Không có cần phải rã đông nha. Lấy ra cứ cho vào trong cái nồi nước sôi mình luộc luôn. Còn ở đây á, thì mình sẽ đem đi luộc luôn ha. Chuẩn bị nồi nước sôi, cho vào muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng cà phê muối. Rồi các bạn sẽ thả bột vô. Mình làm vậy thì cái vỏ bột của mình nó có dầu, nó bóng ngon và nó có đậm đà của muối. Trộn đều lên cái, rồi cái để yên vậy ha, cho nó sôi nó chín. Khi mà thấy những cái bánh á, nó nổi lên trên mặt vậy nè, là bánh nó chín rồi. Lúc này các bạn thấy bột hơi đục, nhưng mà mình vớt nó lên chút xíu là nó trong veo luôn. Rồi bây giờ sẽ vớt lên luôn. Bánh nó nổi lên nó chín á, là mình vớt lên, đừng có để lâu quá nó cũng mềm không ngon. Thả qua bên cái thau nước ha, để mình rửa cái phần bột dư thừa. Thì cái bánh của mình nó không có bị hôi bột nè, và mình ăn nó cũng dai giòn nữa đó. Nước nóng mới gặp nước lạnh, nó sẽ xe cái miếng bột lại, miếng bánh của mình nó sẽ giòn ngon. Thả qua hết luôn ha. Rửa sơ cái rồi các bạn vớt lên được rồi, không có cần phải ngâm lâu quá nha. Vớt lên cho nó ráo á, thì mình để cả ngày nó không có bị hư. Chứ các bạn vớt lên mà còn nước á, là để nó dễ bị hôi lắm. Rồi mình sẽ đem nó qua bên đây. Chút xíu nữa mình đi làm cái phần dầu hành á, mình rưới nó lên là bánh nó ngon à. Các bạn thấy mình nhắc xuống là nó trong veo rồi ha, nó không có bị đục giống như trên bếp. Rồi cái chảo dầu đang nóng nè, mình cũng cho tiếp phần hành lá vô. Tắt bếp liền, rồi các bạn rưới vô trên cái bánh liền nha, để cho bánh của mình nó không có bị dính. Và dầu hành á, các bạn đừng có để trên bếp lâu quá, nó bị mất cái màu xanh đẹp của hành. Trộn đều lên cái nữa. Thấy bánh nó ngon quá chừng luôn á, có 400 gram bột thôi à, ra nguyên một dĩa to đùng luôn. Mình thấy á, ăn nóng hay là ăn nguội gì á, bánh này cũng ngon hết trơn. Bạn nào mà thích dai dai giòn giòn á, thì áp dụng món bánh này nha, ngon lắm. Có hành á, nó thơm thơm nè. Mình rưới dầu lên rồi thì cái bánh của mình nó sẽ không có bị dính. Mình để cả ngày nó cũng không dính đâu. Đó, ngon quá ha. Bột á thì trong, bên trong thì có thêm tôm thịt nè. Khi ăn á thì các bạn có thể kết hợp với nước mắm chua ngọt. Rồi cái mình làm thêm một ít đồ chua củ cải ngâm giấm đường nữa. Thường á là mình làm á, củ cải á, mình bóp muối, xả sạch,
Rồi cái cho tỷ lệ là 1 giấm 1 đường. Nấu cho nó sôi lên để nguội, cho vào củ cải mình ngâm ha. Qua một đêm để vào tủ lạnh á, ăn từ từ ngon lắm. Cái nào cũng hấp dẫn bắt mắt hết trơn. Nước mắm thì mình cũng đã chia sẻ cái cách làm có nhiều công thức lắm rồi, nên là các bạn vào phần mô tả video để xem nha. Đồ chua thì làm cũng dễ, nên là mình làm sẵn để dành ăn. Khi ăn mình chấm vào ha. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử nè. Ngon quá các bạn ơi. Ăn một cái là muốn ăn thêm cái nữa liền luôn á. Bánh này các bạn có thể ăn liền 10 cái luôn mà không thấy ngán. Vừa ngon vừa dễ làm thì không khó. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký để nhận các video mỗi ngày miễn phí, xem và ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.